Trên đấu trường quốc tế, hai siêu cường Mỹ-Trung đang là đối trọng thu hút nhiều sự chú ý. Các nước cờ mà mỗi nước sử dụng đều là những chủ đề được đem ra mổ xẻ. Trước nhiều lời ra tiếng vào, Tổng thống Biden công khai khẳng định ông sẽ tạo ra kỷ nguyên đối đầu mới với Trung Quốc mà không có chỗ cho chiến tranh lạnh. Bất chấp lời cam kết này, Liên minh AUKUS mới thành lập của Mỹ, Anh, Úc vẫn phải đối mặt với nhiều điều tiếng trên trường quốc tế. Cụ thể ra sao? Đáng ngạc nhiên là các cơ quan Mỹ lại vừa bất ngờ chi tiền mua UAV gián điệp của công ty Trung Quốc. Chiến lược của Hoa Kỳ là gì? Trở lại với vấn đề Đài Loan, trước hàng loạt phản ứng của Trung Quốc, từ cắt cử tàu chiến ghé thăm vùng biển tranh chấp với Nhật Bản hay đưa các chiến binh sói ra thông điệp cảnh cáo trên truyền thông, Nhật Bản thời gian qua vẫn không ngừng lặp lại những hành động đối đầu công khai với Trung Quốc. Mới đây nhất, liệu phản ứng của Trung Quốc ra sao khi nữ ứng viên Thủ tướng Nhật hội đàm với lãnh đạo Đài Loan và hứa hẹn về một cuộc gặp mặt trực tiếp trong tương lai với bà Thái Anh Văn nếu ứng viên này đắc cử? Trong lúc đó, Trung Quốc tiếp tục động thủ với Đài Loan trên đấu trường thương mại sau lệnh cấm sản phẩm dứa. Trung Quốc lại cấm đến những loại trái cây khác. Không đầu hàng, Đài Loan lại dùng chiêu bài truyền thông đối phó lệnh cấm của Trung Quốc. Những thông tin đáng chú ý khác trên trường quốc tế: Nga chạy đua xuất xưởng hạm đội tàu mang tên lửa hành trình. Chiêm ngưỡng máy bay điện nhanh nhất thế giới của Rolls-Royce. Ngoại trưởng Mỹ, Nhật, Hàn gặp mặt bàn về mối đe dọa từ Bắc Kinh và Bình Nhưỡng. Xung đột ác liệt ở Myanmar, cả quân đội và phe nổi dậy đều tổn thất nặng. Người di cư từ Haiti mang theo giấc mơ Mỹ, cố thủ tại các trại tị nạn biên giới. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 23 tháng 9 ngay sau đây. Trong một sự kiện đáng chú ý vào những ngày đầu tuần, tuần lễ cấp cao kỳ họp Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 76 tại New York, Mỹ đã có phiên họp khai mạc vào ngày 21 tháng 9 với sự tham gia của hơn 100 nhà lãnh đạo và quan chức cấp cao từ khắp thế giới. Trong bài phát biểu, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đã vạch ra kỷ nguyên đối đầu mới với Trung Quốc, bác bỏ những quan điểm gần đây của giới quan sát về việc chính quyền Mỹ muốn làm dấy lên một cuộc chiến tranh lạnh thêm lần nữa. Ông Biden nói rằng, chúng tôi sẽ ủng hộ các đồng minh và phản đối các nỗ lực của các quốc gia mạnh hơn nhằm thống trị các quốc gia yếu hơn bằng cách dùng vũ lực, cưỡng bức kinh tế hoặc tạo ra ma trận thông tin. Nhưng chúng tôi nhắc lại một lần nữa, chúng tôi không tìm kiếm một cuộc chiến tranh lạnh mới hay muốn một thế giới bị chia cắt thành những phe phái. Reuters cho biết, mặc dù ông Biden không thốt ra những từ Trung Quốc hay Bắc Kinh, nhưng đã đưa ra những ám chỉ ngầm về đối thủ cạnh tranh ngày càng mạnh mẽ của Mỹ khi hai quốc gia đối đầu ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương và cả về các vấn đề như thương mại hay nhân quyền. Ngoài ra, ông Biden cũng nói rằng sẽ giúp giải quyết các cuộc khủng hoảng từ Iran đến bán đảo Triều Tiên cho đến Ethiopia. Tổng thống Mỹ cho rằng thế giới phải đối mặt với một thập kỷ quyết định, một thập kỷ mà các nhà lãnh đạo phải làm việc cùng nhau để chống lại đại dịch COVID-19 đang hoành hành, biến đổi khí hậu toàn cầu và các mối đe dọa an ninh mạng. Hoa Kỳ còn cam kết sẽ tăng gấp đôi kế hoạch tài chính về viện trợ khí hậu và chi 10 tỷ đô la để giảm nạn đói trên toàn cầu. Trước những ám chỉ từ Mỹ, liệu Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã đáp lời ra sao? FBNC sẽ tiếp tục cập nhật trong bản tin thế giới chiều nay. Mặc dù Tổng thống Joe Biden đã lên tiếng công khai về một cuộc đối đầu sòng phẳng với các đối thủ của mình, nhưng hành động liên tục lập ra những liên minh trên trường quốc tế của Mỹ đã làm dấy lên nhiều đồn đoán. Cụ thể, Thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev nhận định sau NATO và Bộ Tứ Kim Cương Quad, Liên minh AUKUS mới thành lập của Úc, Anh và Mỹ là một khối quân sự khác nhằm chống lại Nga và Trung Quốc, đồng thời nhấn mạnh rằng liên minh này sẽ khiến toàn bộ cấu trúc an ninh châu Á gặp rủi ro. Ngoài ra, ông Patrushev cũng cảnh báo việc Mỹ, Anh thành lập một hợp đồng tàu ngầm hạt nhân với Úc, gạt Pháp ra khỏi cuộc chơi đã khiến cho sự đoàn kết của mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương phải trả giá. Cao ủy phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại EU Joseph Borrell đã gặp người đồng cấp Úc Marise Payne bên lề cuộc họp Đại hội đồng Liên Hợp Quốc và bày tỏ sự không hài lòng khi Liên minh AUKUS không bao gồm các đối tác châu Âu. Ông Borrell cũng cho biết EU có kế hoạch tổ chức các cuộc tham vấn nội bộ về vấn đề AUKUS. Tuy vậy, ông Borrell và bà Payne đã đồng ý duy trì liên lạc và nỗ lực hơn để hướng tới việc vượt qua những thách thức do các sự kiện căng thẳng gần đây tạo ra. Trước những bất đồng ngày càng sâu sắc giữa Mỹ và Trung Quốc, chính quyền Hoa Kỳ đã thường xuyên đặt nghi vấn đối với các sản phẩm công nghệ từ Trung Quốc, từ mạng 5G cho đến các sản phẩm quân sự. Tuy vậy, trang tin Mỹ Axios hôm qua 22 tháng 9 đã tiết lộ thông tin các cơ quan chính phủ Mỹ được cho là đã mua máy bay gián điệp không người lái từ Trung Quốc. Cụ thể, Cơ quan Mật vụ Hoa Kỳ và Cục Điều tra Liên bang FBI gần đây đã mua máy bay không người lái giám sát từ công ty DJI có trụ sở tại Thâm Quyến, trùng thời điểm Bộ Quốc phòng Mỹ ra thông báo coi các sản phẩm từ công ty Trung Quốc là mối đe dọa an ninh quốc gia tiềm tàng. Hồ sơ mua sắm cho thấy, Cơ quan Mật vụ đã mua 8 máy bay không người lái của DJI vào ngày 26 tháng 7, chỉ 3 ngày sau khi Bộ Quốc phòng đưa ra tuyên bố cảnh báo về các mối đe dọa có thể xảy ra từ các sản phẩm của công ty này.
Cũng trong khoảng thời gian đó, các hồ sơ cho thấy FBI đã mua 19 máy bay không người lái từ DJI. DJI là một trong những nhà sản xuất máy bay không người lái có ảnh hưởng nhất trong ngành. Đáng chú ý, công ty Trung Quốc yêu cầu những người mua sản phẩm của họ tải xuống phần mềm độc quyền để cung cấp cơ sở dữ liệu bản đồ nhằm khởi động chức năng giám sát từ xa. Những lo ngại về các sản phẩm của Trung Quốc được cài cắm để phục vụ lợi ích quốc gia đã được Bộ An ninh Nội địa Hoa Kỳ báo cáo từ năm 2017. Tuy vậy, một số chuyên gia đã lý giải với Axios về động thái mua sắm mới nhất này là để nhằm nghiên cứu các thiết bị và tìm ra cách chống lại sự xâm nhập tiềm tàng của Trung Quốc. Bộ Quốc phòng Mỹ đã không trả lời ngay lập tức yêu cầu bình luận từ giới truyền thông. Tiếp nối chuỗi động thái cứng rắn của Nhật Bản về câu chuyện nhấn mạnh tầm quan trọng ở khu vực eo biển Đài Loan và công khai đối đầu với Trung Quốc, một trong hai ứng cử viên tranh cử chiếc ghế Chủ tịch Đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền để trở thành Thủ tướng Nhật Bản tiếp theo, bà Sani Takaichi đã vừa tổ chức một cuộc họp trực tuyến với lãnh đạo Đài Loan, Thái Anh Văn hồi cuối tuần qua. Theo mô tả của bà Takaichi sau cuộc họp, đây là một cuộc đối thoại nhằm mở rộng và làm sâu sắc hơn các trao đổi kinh doanh, đồng thời đề cập đến cả vấn đề an ninh. Tờ Taiwan News dẫn lời bà Thái Anh Văn cho rằng mặc dù chỉ là cuộc trao đổi ngắn nhưng rất có ý nghĩa và bà hy vọng trao đổi giữa hai khu vực sẽ tiếp tục đi vào chiều sâu, mở ra nhiều vấn đề hơn nữa. Trong một cuộc phỏng vấn với nhật báo Sankei Shimbun vào tuần trước, ứng viên Thủ tướng Nhật Takaichi cho biết bà sẽ rất muốn gặp bà Thái nếu giành chiến thắng trong cuộc bầu cử đảng LDP vào ngày 29 tháng 9. Nếu được bầu, bà Takaichi sẽ là nữ Thủ tướng Nhật Bản đầu tiên trong lịch sử. Thế nhưng, vấn đề đáng quan tâm là phản ứng từ phía Trung Quốc qua cái bắt tay mới nhất giữa Nhật Bản và Đài Loan ra sao. Các chuyên gia Trung Quốc đại lục cảnh báo trên tờ Thời báo Hoàn Cầu rằng mối quan hệ chặt chẽ của Nhật Bản với đảo Đài Loan sẽ làm suy yếu nền tảng của quan hệ Trung Quốc-Nhật Bản. Đồng thời, chỉ ra rằng lời hứa của bà Takaichi với Đài Loan đôi khi chỉ nhằm thu hút bầu không khí đảng phái hoặc dư luận, đặc biệt là cố gắng thể hiện thái độ cứng rắn đối với quân đội và về mối quan hệ Trung-Nhật. Do vậy, phía Trung Quốc đề nghị bà Takaichi chỉ nên xem là lời nói gió bay nếu có đắc cử. Không chỉ đưa ra lời khuyên nhẹ nhàng, tờ Thời báo Hoàn Cầu của Trung Quốc còn trích dẫn một quan điểm công kích từ giới chuyên gia nước này khi cho rằng bà Takaichi là ứng cử viên tồi tệ nhất trong số 4 ứng cử viên thủ tướng về thái độ đối với các vấn đề lịch sử, quan hệ Trung Quốc-Nhật Bản và các lĩnh vực khác. Mặc dù trước đó vào hôm 13 tháng 9, cựu Ngoại trưởng Fumio Kishida, một ứng viên khác cho cuộc đua Thủ tướng Nhật Bản năm nay, từng đứng vị trí số 2 trong cuộc bỏ phiếu bầu lãnh đạo LDP hồi năm ngoái, cũng đã nhấn mạnh quan điểm Nhật Bản phải chống lại sự quyết đoán của nước láng giềng Trung Quốc bằng cách tăng cường lực lượng bảo vệ bờ biển và cải thiện khả năng phối hợp với quân đội. Tờ báo Trung Quốc cũng lưu ý đây không phải là cuộc trao đổi duy nhất gần đây giữa Nhật, Đài. Đảng LDP cầm quyền của Nhật Bản và Đảng Dân Tiến DPP của Đài Loan đã tổ chức một cuộc họp an ninh 2+2 trực tuyến vào ngày 27 tháng 8. Các chuyên gia Trung Quốc chỉ ra rằng LDP của Nhật Bản đã nhiều lần thực hiện các hành vi dưới chiêu bài trao đổi cấp đảng gây bất lợi cho nền tảng của quan hệ Trung Quốc-Nhật Bản. Bộ Ngoại giao Trung Quốc trước đó đã nói rằng Trung Quốc kiên quyết phản đối bất kỳ hình thức tiếp xúc chính thức nào giữa các đối tác ngoại giao của họ và đảo Đài Loan. Về khả năng đắc cử của bà Takaichi, một cuộc khảo sát của Kyodo News về các thành viên LDP vào hôm thứ Bảy ngày 18 tháng 9 cho thấy bà đứng ở vị trí thứ 3 với 15,7%, xếp sau cựu Ngoại trưởng Kishida Fumio 18,5% và giám đốc chương trình vaccine của Nhật, ông Taro Kono 48,6%. Trong một động thái cụ thể mà Đài Loan coi là màn trả đũa từ Trung Quốc, có thể kể đến là các lệnh cấm đối với các mặt hàng trái cây từ hòn đảo. Nếu vào ngày 26 tháng 2, Trung Quốc đã cấm nhập khẩu dứa của Đài Loan với lý do chứa các sinh vật gây hại, thì vào hôm Chủ nhật ngày 19 tháng 9, Cục Kiểm dịch Động thực vật thuộc Tổng cục Hải quan Trung Quốc đã tạm dừng nhập khẩu mãng cầu và mận của Đài Loan sau khi tuyên bố phát hiện rệp sáp. Đáp lại, trưởng Hội đồng Nông nghiệp Đài Loan Chen Chi-chung nói rằng Trung Quốc hành xử đơn phương, không cung cấp bằng chứng mang tính khoa học. Với lệnh cấm mới nhất từ Trung Quốc, truyền thông Đài Loan đã vận dụng lại chiêu bài cũ, đó là lôi kéo sức ảnh hưởng từ cư dân mạng quốc tế, đặc biệt là Nhật Bản. Bởi ở sự vụ cấm dứa Đài Loan hồi tháng 2 của Trung Quốc, truyền thông Nhật Bản đã mạnh mẽ đưa tin rằng Đài Loan đang bị bắt nạt và nhiều người Nhật đã ủng hộ làn sóng mua dứa Đài Loan để thể hiện sự phản đối. Theo ghi nhận từ Taiwan News, các công ty Nhật Bản đã đặt hàng trước hơn 6.000 tấn dứa vào ngày 4 tháng 3. Trở lại với hiện tại, vào đầu tuần này, ngay sau lệnh cấm của Trung Quốc, thị trưởng của đào viên Cheng Wen-san đã đăng một hình minh họa về hai loại trái cây này và ghi dòng trạng thái bằng tiếng Nhật kể về lệnh cấm của Trung Quốc, cùng lời kêu gọi người Nhật hãy thử những loại trái cây này. Tờ Taiwan News của Đài Loan cũng cập nhật những bình luận từ người Nhật trên khắp các trang mạng xã hội về trải nghiệm lẫn cảm nhận của họ sau khi ăn mãng cầu và mận của Đài Loan. Ngoài ra, tờ NHK của Nhật Bản cũng đã đăng tải thông tin về lệnh cấm mới nhất này.
Bên cạnh chiêu bài truyền thông, phía Đài Loan còn đưa ra lời cảnh báo sẽ kiện lên WTO nếu Trung Quốc vẫn kiên quyết im lặng, không giải quyết vấn đề theo khuôn khổ song phương trước ngày 30 tháng 9. Tiếp nối cuộc chạy đua khí tài của các nước, nhà máy đóng tàu Kerch ở bán đảo Crimea đã xuất xưởng tàu hộ tống tên lửa mới nhất theo đề án 22800 Escort, được đặt hàng bởi Bộ Quốc phòng Nga, văn phòng báo chí của Hội đồng Nhà nước Crimea đưa tin hôm thứ Ba, 21 tháng 9. Tuyên bố cho biết, lễ hạ thủy được tổ chức dưới sự chỉ đạo của Tổng tư lệnh Hải quân Nga, Đô đốc Nikolai Zhepminov, người cũng đã kiểm tra quá trình đóng tàu nổi tại nhà máy đóng tàu. Theo dữ liệu của Bộ Quốc phòng Nga, tàu Escort sẽ là tàu hộ tống thứ hai thuộc đề án 22800 được đóng tại nhà máy đóng tàu Kerch. Trước đó, tàu chiến đầu tiên Skylon đã được hạ thủy vào cuối mùa hè năm ngoái và hiện đang trải qua một loạt các thử nghiệm ở Novorossiysk, trong khi tàu hộ tống thứ ba Amur đang ở giai đoạn xây dựng. Văn phòng báo chí của hạm đội Biển Đen Nga đã đưa tin vào tháng 8 rằng tàu Skylon sẽ đi vào hoạt động cùng hạm đội vào cuối năm nay. Hiện tại, Hải quân Nga đang vận hành 3 tàu hộ tống thuộc đề án 22800 trong hợp đồng sản xuất trước đó, bao gồm tàu Mystichi, Sovek và Odeshovo. Tất cả chúng đều đang hoạt động trong hạm đội Baltic của Nga. Theo kế hoạch, các nhà đóng tàu sẽ tiếp tục đóng 18 tàu chiến như vậy trong tương lai và sẽ được chia đều cho các hạm đội Thái Bình Dương, Baltic và Biển Đen. Những tàu chiến thuộc đề án 22800 của Nga có lượng choán nước khoảng 800 tấn, đạt tốc độ trên 30 hải lý trên giờ và khả năng hoạt động trên biển 15 ngày. Ngoài ra, chúng được trang bị tên lửa hành trình Kalib NK và pháo 76,2mm AK-176MA nâng cấp, cũng như sản xuất bởi các công nghệ nội địa tiên tiến nhất, cho phép hoạt động hiệu quả trong các đơn vị đặc nhiệm của hạm đội, cả ở vĩ độ phía Bắc và phía Nam. Suốt nhiều năm qua, hàng loạt tập đoàn lớn đã hé lộ kế hoạch phát triển máy bay phát thải ít hoặc gần như không thải khí gây ô nhiễm môi trường. Nhưng có vẻ như trong cuộc đua này, hãng xế hộp sang trọng Anh Quốc Rolls-Royce đang dẫn trước khi vừa thử nghiệm loại máy bay mà hãng khẳng định là phi cơ điện nhanh nhất thế giới. Siêu phẩm máy bay mới của Rolls-Royce hoàn toàn chạy bằng điện năng, có biệt danh là Spirit of Innovation, tức là tinh thần đổi mới. Hãng đã thông báo kế hoạch chế tạo máy bay này vào năm 2019 như một phần của chương trình thúc đẩy điện khí hóa máy bay, viết tắt là ACCEL, một sáng kiến được hỗ trợ tài chính bởi chính phủ Anh và Viện Công nghệ Hàng không Vũ trụ Vương quốc Anh. Máy bay hoàn toàn chạy bằng điện của Rolls-Royce có thể nói là sáng tạo đột phá trong ngành hàng không, bởi phương tiện có thể giúp loại bỏ hoàn toàn nhu cầu sử dụng nhiên liệu hóa thạch gây ô nhiễm không khí. Hình ảnh mà chúng ta đang theo dõi là chuyến bay thử nghiệm của Rolls-Royce. Chiếc máy bay điện đã cất cánh từ sân bay của Bộ Quốc phòng Anh ở thị trấn Amesbury. Chỉ có một phi công điều khiển phi cơ bay vòng quanh trong khoảng 15 phút, sau đó đáp xuống an toàn. Theo tập đoàn Rolls-Royce cho biết, chuyến bay thử nghiệm cung cấp đầy đủ dữ liệu để tiến hành các cải tiến trong tương lai. Chuyến bay đầu tiên của Spirit of Innovation chứng minh rằng những sáng kiến công nghệ có thể cung cấp giải pháp hiệu quả cho một số thách thức lớn nhất toàn cầu, trích lời CEO Gary Elliott của Viện Công nghệ Hàng không Vũ trụ khẳng định. Máy bay Spirit of Innovation sở hữu thiết kế độc đáo để tối ưu hóa sử dụng điện năng. Phương tiện chỉ có một motor điện 40 kW, tương đương hơn 540 ngựa, và Rolls-Royce khẳng định đã trang bị một bộ pin có bật độ năng lượng cao nhất từng được lắp đặt trên máy bay. Với thiết kế độc đáo nói trên, Rolls-Royce tự tin nói rằng siêu phẩm bầu trời của họ chính là chiếc máy bay điện nhanh nhất thế giới, với vận tốc có thể lên tới 482 km/h. CEO công ty, ông Warren East cho biết, chúng tôi đang tập trung vào những tiến bộ công nghệ mà xã hội đang cần để giảm phát thải carbon trong ngành vận tải hàng không, đường bộ và đường thủy. Hiện giờ, mục tiêu trước mắt của Rolls-Royce là giới thiệu chiếc Spirit of Innovation để sử dụng như taxi bay trong tương lai. Đồng thời, công ty cũng lên kế hoạch tiếp tục phát triển công nghệ nhằm chế tạo một chiếc máy bay thương mại cỡ lớn sử dụng hệ thống đẩy bằng điện. Ngoại trưởng ba nước Mỹ, Nhật, Hàn lên kế hoạch gặp mặt vào hôm thứ Tư ngày 22 tháng 9 ở New York để nhấn mạnh cam kết và nỗ lực duy trì hòa bình trên bán đảo Triều Tiên sau khi Bình Nhưỡng liên tiếp phóng thử hàng loạt tên lửa uy lực. Theo hãng tin Kyodo, lần gần nhất Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken, Ngoại trưởng Nhật Bản Toshimitsu Motegi và Ngoại trưởng Hàn Quốc Chung Eui-yong gặp mặt trực tiếp là vào tháng 5 bên lề sự kiện họp G7 ở London với Seoul tham gia trong vai trò khách mời. Dù vậy, cuộc gặp sắp tới diễn ra vào thời điểm rất đáng chú ý khi các bên đều bày tỏ lo ngại về những vụ thử tên lửa liên hoàn của Triều Tiên, bao gồm 2 tên lửa đạn đạo đã rơi xuống vùng đặc quyền kinh tế của Nhật Bản vào hôm 15 tháng 9, theo Bộ Quốc phòng nước này khẳng định. Được biết, các quan chức ngoại giao hàng đầu Mỹ, Nhật, Hàn ủng hộ giữ nhịp thường xuyên các cuộc gặp ba bên
vì đây là một cơ chế hiệu quả để trao đổi quan điểm về những mối bận tâm chung, không chỉ về chương trình vũ khí của Bình Nhưỡng mà còn có những thách thức ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, khu vực đang chứng kiến sự trỗi dậy mạnh mẽ và hung hăng của Trung Quốc. Chính quyền Tổng thống Joe Biden đã nhiều lần nhấn mạnh tầm quan trọng của hợp tác ba bên Mỹ-Nhật-Hàn trong bối cảnh Tokyo và Seoul đều là các đồng minh quan trọng của Washington, nhưng lại xảy ra không ít bất đồng về lịch sử thời chiến và các vấn đề tranh chấp khác. Đã 8 tháng trôi qua kể từ vụ chính biến ở Myanmar, nhưng quốc gia này vẫn chìm trong xung đột triền miên. Hơn nữa, tần suất các vụ đụng độ giữa quân đội với phong trào phản kháng của lực lượng phòng vệ nhân dân PDF đang ngày càng gia tăng, sau khi Tổ chức Chính phủ Thống nhất Quốc gia NUG phát động tổng nổi dậy tấn công quân đội Myanmar. Lực lượng phòng vệ nhân dân bao gồm các nhóm vũ trang được thành lập trên khắp Myanmar từ tháng 5 với sự tham gia của cả nhiều dân thường phản đối sự cai trị của quân đội. Trong khi đó, NUG do các cựu nghị sĩ trong chính quyền bị lật đổ lập ra, bao gồm cả các nghệ sĩ một thời thân cận với cựu cố vấn nhà nước Aung San Suu Kyi. NUG có tác động nhưng không kiểm soát lực lượng phòng vệ nhân dân, ngoài ra họ cũng có lực lượng vũ trang riêng. Hiện có khoảng 120 đến 300 nhóm phiến quân hoạt động dưới phong trào phòng vệ nhân dân trên khắp Myanmar, với tổng số chiến binh có thể lên tới 20.000, thậm chí 30.000 người, theo báo Nikkei Asia dẫn nguồn các nhà quan sát cho hay. Trong đó, nhóm quan trọng nhất là lực lượng phòng vệ Chinland đã đụng độ với binh sĩ quân đội ở bang Chin vào hôm thứ Bảy vừa qua. Lực lượng này khẳng định đã thủ tiêu 30 binh sĩ quân đội. Các báo cáo khác cho biết khoảng 20 ngôi nhà bị phá hủy trong giao tranh, khiến hàng ngàn người bỏ chạy tán loạn. Giao tranh đang xảy ra ác liệt nhất ở vùng Tây Bắc và miền Trung Myanmar. Lực lượng phòng vệ đã tấn công cứ điểm của quân đội vào hôm 15 tháng 9, khẳng định thủ tiêu được 6 binh sĩ và làm bị thương 1 người. Trong khi đó, ít nhất 19 tay súng của phe đối lập cũng thiệt mạng trong các vụ đụng độ riêng lẻ vào hôm 9 tháng 9 và 10 tháng 9. Không có giao tranh lớn nổ ra ở trung tâm kinh tế Yangon, thành phố lớn nhất Myanmar vẫn nhộn nhịp ô tô và người đi bộ. Tuy nhiên, 6 vụ nổ đã được ghi nhận ở khu vực Hanglang Thayang của thành phố vào hôm 14 tháng 9. Mặt khác, các nhóm vũ trang được huấn luyện có lẽ cũng đang chờ thời cơ để tấn công chính quyền quân sự tại Yangon. Mặc dù bà Suu Kyi trước đây luôn kêu gọi kiềm chế bạo lực, nhưng đồng minh của bà hiện nay đã thay đổi mạnh mẽ quan điểm, bất chấp sự lo ngại từ cộng đồng quốc tế. Sau một cuộc gặp trực tuyến với các thủ lĩnh NUG vào hôm 8 tháng 9, nghị sĩ Nhật Bản Michihiro Ishibashi cho biết tổ chức chính phủ tự xưng này kêu gọi nổi dậy vũ trang ở Myanmar bởi vì các biện pháp hòa bình không còn đủ sức bảo vệ công dân khỏi chế độ độc tài. Một chỉ huy NUG tuyên bố, chúng tôi liên tục tìm kiếm sự giúp đỡ quốc tế, nhưng họ chẳng làm gì cả. Bên cạnh vấn đề an ninh, chính quyền quân sự Myanmar còn đau đầu về những thách thức kinh tế chồng chất. Đồng kyat của Myanmar đã mất đi 10% giá trị chỉ trong 2 tuần. Thời gian tới, dự đoán bất ổn chính trị vẫn sẽ tiếp diễn không hồi kết, vậy nên Myanmar rất ít khả năng thu hút đầu tư nước ngoài. Trong khi đó, sự sụt giảm giá trị của đồng kyat có thể khiến giá xăng dầu và những mặt hàng nhập khẩu khác tăng cao. Quân đội đã kiểm soát bộ máy chính quyền nhưng không thể đảm bảo an ninh xã hội hay ổn định nền kinh tế. Theo Nikkei, dẫn lời một cư dân địa phương bày tỏ. Tuy nhiên, với lực lượng lên tới hơn 350.000 binh sĩ, quân đội Myanmar dễ dàng áp đảo phe nổi dậy. Nếu các lực lượng vũ trang vẫn kiên quyết đấu tranh, thì chặng đường gian khổ hơn của cả nước Myanmar vẫn còn ở phía trước. Điều tồi tệ nhất vẫn chưa xảy ra. Iran hôm thứ Ba 21 tháng 9 khẳng định quá trình đàm phán với các cường quốc để nối lại thỏa thuận hạt nhân 2015 sẽ được đẩy nhanh hơn trong vài tuần tới. Cụ thể, hãng thông tấn nhà nước IRNA dẫn lời Saeed Khatibzadeh, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Iran cho biết, mỗi cuộc gặp đều đòi hỏi sự phối hợp chuẩn bị kỹ càng. Như chúng tôi đã đề cập, các vòng đàm phán ở Viên sẽ sớm quay lại trong vài tuần tới. Đến nay, các cường quốc đã tổ chức 6 vòng đối thoại gián tiếp giữa Mỹ và Iran ở thủ đô Viên của Áo, nhằm tìm ra giải pháp để đôi bên quay lại tuân thủ các cam kết trong thỏa thuận hạt nhân 2015 mà cựu Tổng thống Donald Trump đã đơn phương bỏ mặc vào năm 2018, sau đó tái áp đặt trừng phạt nghiêm ngặt đối với Tehran. Gần đây, các vòng đàm phán ở Viên lại bị chững lại sau khi nhà lãnh đạo cứng rắn Ebrahim Raisi trở thành Tổng thống Iran và nhậm chức vào tháng 8. Trong một diễn biến khác, quan chức chính phủ các nước Anh, Pháp, Đức, Trung Quốc và Nga sẽ không có cuộc họp chung với Iran trong khuôn khổ Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đang diễn ra. Tuy nhiên, phát ngôn viên Khatibzadeh cho biết, Ngoại trưởng Iran Hossein Amirabdollahian sẽ tiến hành gặp gỡ cá nhân với một số người đồng cấp bên lề sự kiện của Liên Hợp Quốc, và việc nối lại đàm phán ở Viên chính là một chủ đề thảo luận quan trọng bậc nhất. Dù viễn cảnh đối thoại đang trở nên lạc quan hơn, nhưng chặng đường để các bên quay lại thỏa thuận hạt nhân vẫn còn nhiều chướng ngại vật to lớn. Tổng thống Raisi của Iran đã nói rõ tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc vào hôm thứ Ba 21 tháng 9 rằng chính quyền của ông đặt mục tiêu nhất định yêu cầu Mỹ phải dỡ bỏ lệnh trừng phạt mà Tehran cho rằng mang tính áp bức.
Ông Raisi thậm chí còn tuyên bố một số lệnh trừng phạt trong lĩnh vực dược phẩm của Mỹ ngay giữa đại dịch Covid-19 chẳng khác nào tội ác chống lại loài người. Sau mùa hè khủng hoảng vì Covid-19, hiện bang California của Mỹ đã dần kiểm soát được dịch bệnh. Trên thực tế, bang này đang có tỷ lệ lây nhiễm virus thấp nhất nước Mỹ, số ca nhiễm mới và ca nhập viện đều giảm xuống. Tỷ lệ lây nhiễm hiện tại ở California là 94 ca dương tính trên mỗi 100.000 dân. Trong khi đó, tỷ lệ này ở các bang có diễn biến dịch nghiêm trọng như Texas là 386 trên 100.000 dân và ở Florida ở mức 296. Các chuyên gia y tế của California cho rằng tỷ lệ tiêm vaccine khá cao của tiểu bang đông dân nhất nước Mỹ đã tạo nên sự khác biệt, giúp đẩy lùi làn sóng dịch nghiêm trọng do biến chủng Delta. Gần 70% người đủ điều kiện ở California đã tiêm phòng đầy đủ và thêm khoảng 8% nữa đã nhận liều vaccine đầu tiên. Bác sĩ Kirsten Pippins Domingo, giáo sư dịch tễ học tại trường y San Francisco thuộc Đại học California cho biết, bí mật thành công của California là tiêm phòng đủ nhanh và rộng để đưa mọi thứ về bình thường. Chúng tôi tránh được hiện trạng lây nhiễm tồi tệ như ở Florida vì có tốc độ tiêm chủng nhanh hơn. Hôm thứ Hai vừa qua, giới chức California đã áp dụng quy định bắt buộc với các sự kiện trong nhà có 1.000 người trở lên, thì người tham dự phải tiêm phòng đầy đủ hoặc xuất trình giấy xét nghiệm âm tính. Trong vòng 2 tuần qua, số ca nhiễm ở California đã giảm hơn 4.000 trường hợp, tức giảm 32%. Số ca nhập viện đã giảm 22%, xuống còn hơn 6.000 bệnh nhân. Trước đó, làn sóng dịch đã tái bùng phát ở tiểu bang gần 40 triệu dân này, ngay khi các cơ sở kinh doanh được mở cửa trở lại vào tháng 6. Thời điểm đó, người bệnh đổ dồn về các bệnh viện và đã có hàng ngàn người qua đời mỗi tuần. Tổng số ca tử vong do Covid-19 ở California hiện ở mức hơn 68.000, đứng đầu cả nước, nhưng tỷ lệ tử vong trung bình so với quy mô dân số thì thấp hơn hàng chục tiểu bang khác. Bên cạnh tiêm chủng, một yếu tố khác giúp California thoát ra khỏi đợt dịch mùa hè là do một lượng lớn người dân đã nhiễm Covid-19 và phục hồi trong đợt dịch mùa đông năm ngoái. Giáo sư Andrew Neumer, chuyên ngành y tế cộng đồng tại Đại học California cho biết, sự kết hợp giữa miễn dịch nhờ tiêm vaccine và làn sóng dịch khổng lồ vào mùa đông năm ngoái đã giúp California đạt được kết quả khả quan hiện nay. Tuy nhiên, tiểu bang vẫn rất lo ngại khoảng 30% cư dân chưa tiêm chủng sẽ làm bùng phát các đợt dịch tiếp theo, đặc biệt là khi virus tiến hóa và hình thành biến chủng mới nguy hiểm hơn. Về tình hình di cư vào Hoa Kỳ, theo Reuters, hàng trăm người di cư, chủ yếu là người Haiti đã trở lại Mexico để tránh việc bị trục xuất sau khi Hoa Kỳ tiến hành trục xuất hàng nghìn người xin tị nạn khỏi một trạm biên giới ở Texas. Toàn bộ các gia đình đã tập trung tại một nơi trú ẩn tại Ciudad Acuna, một thị trấn biên giới ở Mexico gần sát với bang Texas của Hoa Kỳ. Đồng thời, họ nhận được sự chăm sóc y tế từ Hội Chữ Thập Đỏ và Tổ chức Bác sĩ Không Biên giới. Một trại dã chiến khác cũng đã được dựng lên trong một công viên gần sông Rio Grande. Ở đó, những người di cư được ăn uống, nghỉ ngơi, nhận tiền cứu trợ quyên góp và thậm chí được cắt tóc miễn phí. Tuần trước, một khu trại rộng lớn với 10.000 người di cư đã được sắp xếp cho định cư dưới một cây cầu bắc qua Rio Grande. Theo thống kê, số lượng người di cư tá túc ở trại có lúc đạt đỉnh điểm lên tới 14.000 người vào cuối tuần, nhưng sau đó đã giảm dần. Mặc dù có nguy cơ bị quay trở lại Haiti sau những chuyến hành trình, đôi khi kéo dài nhiều năm qua Mỹ Latin để đến Hoa Kỳ, nhưng hy vọng được bắt đầu một cuộc sống mới cùng giấc mơ Mỹ đã khiến cho những người di cư chọn kiên trì sống tạm trong các trại tị nạn. Chia sẻ từ các gia đình di cư có con nhỏ cho thấy họ đã chạy trốn khỏi cảnh đói nghèo tràn lan, bạo lực và những thảm họa thiên nhiên tại quê nhà. Ở thị trấn Ciudad Acuna, người dân tại đây cũng đang tham gia cứu trợ cho hàng trăm người di cư đang nằm tạm trên những mảnh bìa cứng và chăn. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!